Nội soi đại tràng sigma. Các vùng được kiểm tra và điều trị: trục tràng, đại tràng sigma. Quy trình thực hiện: chẩn đoán. Đây là một phương pháp nội soi phần đại tràng sigma, được thực hiện bằng một thiết bị gọi là ống nội soi đại tràng. Ống nội soi đại tràng có gần một camera nhỏ trên một ống mềm, có thể cung cấp chẩn đoán bằng hình ảnh, có thể lấy mẫu sinh thiết. Điều trị: có thể thực hiện nhiều biện pháp can thiệp điều trị khác nhau. Các polyp lành tính hoặc tiền ung thư có thể được cắt bỏ. Trước khi thực hiện thủ thuật, lên lịch thủ thuật của bạn. Cuộc hẹn: đất lịch hẹn làm thủ thuật với Gastrodox qua điện thoại số 812 6332 4-70 hoặc trực tiếp tại văn phòng. Địa điểm: địa điểm làm thủ thuật sẽ được đề xuất dựa trên bảo hiểm và khu vực địa lý của bạn. Vui lòng tham khảo trang địa điểm trên trang web của chúng tôi. Bảo hiểm: nhóm của chúng tôi sẽ xin ủy quyền bảo hiểm trước nếu cần thiết. Tài chính: phí dịch vụ của nhà cung cấp Gastrodox sẽ được thu khi bạn đặt lịch hẹn cho thủ thuật. Đơn đặt hàng: nhóm của chúng tôi sẽ gửi đơn đặt thủ thuật của bạn đến trung tâm phẫu thuật. Phương tiện di chuyển: không nên tự lái xe sau khi thực hiện thủ thuật. Bạn cần có người từ 18 tuổi trở lên đưa bạn về nhà. Không được sử dụng Uber, Lyft, taxi. Thay đổi lịch hẹn: để Huy hoặc rối lịch, vui lòng gọi hoặc nhắn tin cho Gastrodox theo số 832 6332 4-7. Đăng ký tại trung tâm phẫu thuật. Thông tin chung: nhân viên từ bệnh viện hoặc trung tâm phẫu thuật sẽ gọi cho bạn để trao đổi về quy trình đăng ký, thời gian và địa điểm thực hiện thủ thuật của bạn. Lâm sàng: nhóm kiểm tra trước thủ thuật sẽ thảo luận về các nội dung sau: giấy cho phép nếu cần thiết, tiền sử bệnh, thuốc đang sử dụng, bằng câu hỏi tiền mê, lịch sử phẫu thuật. Tài chính: các khoản phí bệnh viện, gây mê và giải phẫu bệnh là độc lập với Gastrodox. Các khoản phí khác không liên quan đến Gastrodox cần được thảo luận trực tiếp với các nhà cung cấp dịch vụ khác, bệnh viện hoặc trung tâm phẫu thuật. Nếu bạn chưa nhận được liên lạc từ đại diện tài chính trong vòng 24 giờ trước khi làm thủ thuật, hãy gọi cho họ vào thời điểm đó. Giấy cho phép y tế: tim mạch, huyết học, thần kinh, hô hấp. Bạn có thể cần giấy cho phép nếu có các tình trạng nguy cơ cao yêu cầu đánh giá trước. Bạn có thể cần tái khám với bác sĩ hoặc nhà cung cấp dịch vụ trước khi họ có thể cấp giấy cho phép. Nhóm của chúng tôi sẽ gửi yêu cầu giấy cho phép từ văn phòng đến bác sĩ hoặc nhà cung cấp dịch vụ của bạn. Khi chúng tôi đã nhận được giấy cho phép, chúng tôi sẽ gọi cho bạn để đặt lịch thực hiện thủ thuật. Bạn có thể cần giấy cho phép nếu đang sử dụng thuốc làm loãng máu hoặc các loại thuốc sau: apixaban, Eliquis, clopidogrel, Plavix, dabigatran, Pradaxa, edoxaban, Savaisa, Prasugrel, Efience, Rivaroxaban, Xarelto, Ticagrelor, Brilinta, Warfarin, Coumadin, Anzantoben. Thuốc: 2 tuần trước, ngưng sử dụng, thuộc chữ vãn GLP-1, Dulaglutide, Trulicity, Exenatide, Byetta, Exenatide, phóng thích kéo dài, Bydureon BCG, Liraglutide, Victoza, Lixisenatide, Adlixin, Semaglutide, Ozempic, Wegovy, Ribexus, Tirzepatide, Mounjaro. 1 tuần trước, ngưng, thuộc chống tiêu chảy, Imodium, Kaopectate, Pepto-Bismol, ngưng, viên sắt, ngưng, vitamin tổng hợp. 1 ngày trước, ngưng, thuốc tiểu đường đường uống, insulin, dùng 1-2 liệu thường ngày, ngày làm thủ thuật, thuốc huyết áp, dùng theo hướng dẫn của nhóm đánh giá trước thủ thuật, insulin, ngưng, các thuốc khác, ngưng van bò ngùng. Khác, tiếp tục dùng các loại thuốc của bạn trừ khi có hướng dẫn khác bên dưới. Thuốc làm loãng máu sẽ cần có giấy cho phép trước khi đặt lịch thủ thuật. Nhóm đánh giá trước thủ thuật, PRT sẽ xem xét các loại thuốc của bạn và có thể đưa ra những khuyến nghị khác. Hướng dẫn chế độ ăn uống. 2 tuần trước, thức ăn, không thay đổi, nước uống, uống nhiều nước,
1 tuần trước, thức ăn, không ăn các loại hạt hoặc có hạt, dâu, hạt đậu, hạt bắp rằng, đậu phong, hộ đào, bắp rằng bơ, óc chó. 1 tuần trước, thức ăn, chế độ ăn ít chặt xơ, thức ăn, bánh mì trắng, phô mai, trứng, sữa chữa sầu chữa, súp, rau trỏng, nước hầm gà hoặc bò, rau, nấu chín bổ vợ như khoai tây nghiện, trái cây, xay nhuyễn, không vợ như sốt táo, nước uống, uống nhiều nước. 1 ngày trước, thức ăn, chế độ ăn long trong suốt, súp, rau trỏng, nước hầm gà hoặc bò, nước trái cây, chỉ dùng loại trong suốt, không có tép, ngưng, tất cả thức ăn sau 12 giờ đêm, nửa đêm. 1 ngày trước, nước uống, uống nhiều nước, không uống rượu, không uống các loại nước có màu đỏ hoặc tím, ngưng, tất cả đồ uống sau 12 giờ đêm, nửa đêm. Ngày làm thủ thuật, không ăn uống bất kỳ thứ gì trong ngày làm thủ thuật. Thuộc huyết áp, dùng theo hướng dẫn của nhóm đánh giá trước thủ thuật. Insulin, ngưng, các thuốc khác, ngưng. Hướng dẫn chuẩn bị ruột. Tất cả các loại thuốc chuẩn bị Clempic, Conit, Gavilia C, G, N, Goliteli, Magnesium citrate, Moviprep, Nuliteli, P338, Plenvu, Suflap, Suprep, Sutap. Ngày thực hiện thủ thuật. Chế độ ăn uống. Không ăn uống bất kỳ thứ gì trong ngày làm thủ thuật. Đến nơi. Vui lòng đảm bảo bạn đến trước thủ thuật 1,5 giờ. Bạn sẽ làm thủ tục đăng ký khi đến nơi. Trước thủ thuật, nhóm lâm sàng sẽ thực hiện đánh giá lâm sàng và giải thích về các rủi ro ẩn lợi ích của thủ thuật. Nhóm gây mê sẽ giải thích tất cả các khía cạnh liên quan trước khi thực hiện thủ thuật. Các mẫu đơn đồng ý cho thủ thuật sẽ cần được ký. Gây mê. Một đường truyền tĩnh mạch sẽ được đặt vào tay bạn để tiêm thuốc. Bạn sẽ được dùng thuốc an thần qua đường tĩnh mạch trong suốt quá trình thủ thuật. Tư thế. Bạn sẽ được hướng dẫn nằm nghiêng bên trái với đầu gối cỏ lên ngực. Hình ảnh quan sát. Sau khi được gây mê, ống nội soi đại tràng sẽ được đưa qua hậu môn và nhẹ nhàng đẩy vào để quan sát phần đại tràng sigma. Vì hình ảnh quan sát rõ hơn khi rút ống ra so với lúc đưa vào, nên việc kiểm tra kỹ lưỡng hơn sẽ được thực hiện trong quá trình rút ống nội soi. Sau thủ thuật, sẽ mất khoảng 30 phút đến 1 giờ để hồi phục sau gây mê. Nhóm lâm sàng sẽ theo dõi các triệu chứng hoặc dấu hiệu như đau bụng, nôn mửa, chóng mặt, vấn đề huyết áp, nhịp tim bất thường, sốt. Nếu bạn hồi phục tốt và tỉnh táo sau gây mê, bạn có thể sẽ được xuất viện và về nhà sau khoảng 1 giờ kể từ khi hoàn tất thủ thuật. Chẩn đoán. Nếu cần lấy mẫu mô chẩn đoán hoặc sinh thiết, chúng có thể được thực hiện qua ống nội soi trong quá trình thủ thuật, có thể sẽ lấy sinh thiết. Điều trị. Nếu cần can thiệp, thủ thuật sẽ được thực hiện trong quá trình nội soi. Polyp có thể được cắt bỏ bằng vòng cắt điện electrocautery snares và có thể chụp hình lại trong quá trình thực hiện. Bác sĩ giải phẫu bệnh. Sinh thiết là các mẫu mô được bác sĩ giải phẫu bệnh xem xét dưới kính hiển vi. Bác sĩ giải phẫu bệnh sẽ xác định bản chất của các mẫu mô. Bác sĩ giải phẫu bệnh sẽ gửi báo cáo về văn phòng của chúng tôi. Tái khám. Các bác sĩ của chúng tôi sẽ xem xét báo cáo một cách chi tiết. Kết quả sẽ được trao đổi kỹ lưỡng với bạn trong buổi tái khám. Sau khi thực hiện thủ thuật, hồi phục, bạn sẽ được theo dõi trong 30 phút để kiểm tra các triệu chứng bất thường. Bạn sẽ tỉnh lại trong vòng 30 phút nhưng có thể vẫn còn lơ mơ trong 12-24 giờ. Không nên lái xe trong phần còn lại của ngày sau khi làm thủ thuật. Phương tiện di chuyển. Không nên tự lái xe sau khi làm thủ thuật. Bạn phải có người từ 18 tuổi trở lên cho bạn về nhà. Không được sử dụng dịch vụ Uber, Lyft mà taxi. Triệu chứng. Các triệu chứng bình thường sau thủ thuật: đầy hơi, xì hơi, đau bụng nhẹ, tiêu chảy nhẹ, mệt mỏi. Các triệu chứng bất thường sau thủ thuật: chảy máu, nôn mửa quá nhiều, sốt trên 100 cục phát,
37-38 tiêu, đau bụng dữ dội, bất kỳ triệu chứng nghiêm trọng hoặc bất thường nào khác, vui lòng gọi 911 và đến phòng cấp cứu gần nhất. Cuộc hẹn. Đảm bảo rằng bạn có cuộc hẹn tái khám sau 2-3 tuần kể từ khi làm thủ thuật. Kết quả. Kết quả của bạn sẽ được trao đổi chi tiết. Các khuyến nghị điều trị sẽ được đưa ra. Câu hỏi. Gọi hoặc nhắn tin cho GastroDoc theo số 8332 6322 4 Cảm ơn bạn đã theo dõi.